không nhớ tên gì à? Chịu khó mua cây ở miền trong về chơi hết nhỉ? Cây nó mới đẹp, cây miền trong nó mới đẹp. Lá bé hơn nữa. Lá nó bé mà cây nó có quả, nó có hoa, có quả. Ừ. Đây là cái cẩm thị. Ừ. Đây là cây xi búc đỏ. Cây này già lắm rồi nhỉ? Cây này phải đến gần 30 năm. Nhưng mình chơi toàn kiểu để tự nhiên thôi mà nó không cốt, nó không được đẹp nhỉ? Không có làm đâu mà nó đẹp. Nó không có chất dinh dưỡng, còn hít khí trời. Bản trước mình vứt vật vứt vạ, cây xanh thì nó cớm rồi. Cẩm thị à? Thân nhìn nó đen kịt nhỉ? Trông hay thế nhỉ? Cái này lá nó cũng to như lá cưới chứ đúng không? Chỉ có cắt nhỏ này, cắt tỉa nhiều lá nó mới bé này chứ đúng không? Hoa màu gì? Hoa vàng. Có một loại hoa màu đỏ đấy nhỉ? Nó có cái chấm đỏ ở trong thôi. Hoa